Chào cả nhà đã trở lại với kênh Cuộc Sống tại Quốc gia Hạnh Phúc. Video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cả nhà về cái câu chuyện mà của những người bạn của mình vừa được biết về cái vấn đề mà tị nạn ở tại bên Phần Lan, những người trong cuộc như thế nào và sự hào phóng của chính phủ Phần Lan dành cho người tị nạn, và cái vấn đề là về cái phúc lợi của những người tị nạn đang được nhận ở tại Phần Lan như thế nào. Thì trong cái câu chuyện này mình chỉ chia sẻ để cả nhà biết thêm về những cái câu chuyện của người tị nạn ở tại Phần Lan. Mình không comment, mình không có ý kiến gì về cái vấn đề mà phúc lợi của chính phủ dành cho những người tị nạn và nhiều tị nạn như thế nào ha. Mình chỉ kể một câu chuyện để chúng ta cùng xem và ngẫm nghĩ, cảm thấy là mình may mắn như thế nào. Welcome to Life in Happy Country Channel. Trước đây thì mình cũng được nghe các anh chị, các chú bác, cô chú bác ở tại Phần Lan kể cho mình về những cái quá trình mà ngày xưa hơn 30 năm trước đến Phần Lan như thế nào. Thì mình mới cảm thấy là mình rất là may mắn khi thời điểm này mình đến được Phần Lan một cách rất là nhẹ nhàng và hạnh phúc như thế này. Nhưng mà cái câu chuyện của các anh chị và cô bác thì mình xin phép là không kể ở đây. Còn hôm nay thì mình sẽ kể cái câu chuyện mà hai người bạn của mình, một người ở Trung Đông và một người ở Bắc Phi, đến Phần Lan như thế nào. Rồi thì bây giờ mình sẽ kể một câu chuyện của một người bạn mà đi từ Trung Đông mà đến được Phần Lan nha. Thì cái đất nước của bạn mình nó đang bị nội chiến nó giáp với Thổ Nhĩ Kỳ. Thì ở trong cái quốc gia của bạn mình nó có rất là nhiều vấn đề xung đột, và trước khi mà cô ấy quyết định vượt biên đi đến Thổ Nhĩ Kỳ 2 tháng thì chồng của cô ấy đã bị xóa sổ, và lúc đó thì cô ấy phải bỏ chạy khỏi đất nước và dẫn theo hai đứa nhỏ, một đứa 8 tuổi, một đứa 6 tuổi bằng với hai đứa con lớn của mình, và một đứa 2 tháng tuổi ở trên tay. Và cô ấy nói là cô ấy phải vượt rừng để đi qua Thổ Nhĩ Kỳ, và khi vượt rừng thì có cái biên phòng họ tuần tra. Thì trong thời điểm đó thì con cô đó khóc và cả nhà phải bỏ hết đồ lại và chạy đến Thổ Nhĩ Kỳ. Thì khi mà chạy đến Thổ Nhĩ Kỳ thì không còn gì trong người cả, và cả gia đình 4 mẹ con là phải ngủ bụi ở ngoài đường, nằm ở ngoài đường để ngủ. Thì cô đó nói mình là ngủ 3 đến 4 ngày, cô ấy không còn nhớ rõ nữa tại vì nó đã là 8 năm về trước rồi. Sau đó thì cô đó được một cái gia đình người Thổ Nhĩ Kỳ, họ thấy tội nghiệp, họ thương, họ cho về nhà ở 1 tháng và cho cô này đi tìm kiếm công việc để mà có thể kiếm tiền để nuôi 3 đứa nhỏ. Tại vì chính phủ ở Thổ Nhĩ Kỳ thì không có lo cho những cái người như vậy. Thì mình cũng không biết nguyên nhân gì, tại vì nó cũng khá là nhiều, mình cũng không thể hỏi sâu được. Và cô đó thì ở Thổ Nhĩ Kỳ là hết 6 năm rồi. Cô ấy có hoạt động ở trong nhà thờ, và nhà thờ có tổ chức những cái cách đi nào đó để đến Canada mà không biết vì trục trặc gì đó, và cô ấy không thể đến được Canada và cũng không còn tiền, cho nên là cô ấy lại phải gửi đơn lên Liên Hợp Quốc và xin đi tị nạn. Và sau đó thì cô ấy được Liên Hợp Quốc chuyển đến Phần Lan, và cô ấy đến cái thành phố của mình đang ở. Rồi sau đó như thế nào nữa thì sau cái câu chuyện của người bạn thứ hai của mình thì mình sẽ kể tiếp cho các bạn, vì nó cũng sẽ tương tự nhau phần sau. Cái người bạn thứ hai của mình thì lại là ở Bắc Phi. Ở châu Phi mà các bạn biết thì nó cũng có rất là nhiều cái giao tranh trong các đất nước, hầu như là các nước Trung Đông có rất là nhiều giao tranh. Thì cái nước này nó giáp với Ai Cập, và cô ấy phải từ đất nước đó mà đi rất là xa để qua nước Libya. Cái chiều ngang nó cũng bằng nửa đất nước Việt Nam của mình cô ấy phải vượt qua đường đó, và từ đó cô ấy sẽ đi những cái thuyền phao đến Italia. Mà ban đầu mình nghe cái thuyền thì mình cũng nghĩ là những cái thuyền được đóng gỗ này nọ đồ đàng hoàng, nhưng mà khi cô ấy đưa cho mình coi cái hình mình không tin được luôn, đó là một cái phao hơi thôi. Mình sẽ để cái hình ở đây cho cả nhà xem cái hình mà cô ấy sạch cho mình coi. Và cô ấy kể là đi trên thuyền đó thì không có được mang đồ ăn theo, chỉ mang nước theo uống thôi, và phải vượt khoảng 5 ngày thì mới tới Italia được. Và cô ấy nói là chỉ mới 3 ngày đầu tiên thôi là đã uống hết nước rồi, 2 ngày còn lại là phải nhịn khát. Mà lúc cô ấy đi thì cô ấy lại dẫn theo hai đứa nhỏ, một đứa 6 tuổi, một đứa 4 tuổi và đang có bầu 8 tháng. Và khi cô ấy đến được Italia, được đưa vào trại tị nạn, thì 1 tháng sau là cô ấy đã sanh em bé trong trại tị nạn rồi. Và mình hỏi cô ấy là cái tỷ lệ thành công của cái vấn đề này nó là bao nhiêu %, thì cô ấy trả lời mình là VC Procentia
có nghĩa là 5%. Mình nghe mình không tin được, mình có thể là mình sợ mình nghe nhầm, thì mình mới đưa cái điện thoại của mình cho cô ấy nói, và nó dịch ra đó là 5% là tỷ lệ thành công. Cô ấy nói là có rất là nhiều người phải bị xóa sổ ở trên biển, bị bệnh, bị này nọ đồ rất là nhiều đó, và bị bộ biên phòng của quốc gia Libya bắt lại. Cho nên là nói là đến được Italia là một cái sự rất là may mắn rồi, sống sót được ở trong cái tỷ lệ thành công đó. Thì các bạn thấy là người ta phải đánh đổi được cái mạng sống của mình để mà đến được một cái quốc gia khác, thì có nghĩa là ở đất nước của họ có thể là nó còn tệ hơn như vậy nữa, cái tỷ lệ mà nó có thể sống sót nó còn thấp hơn nữa. Cô ấy ở trại tị nạn 2 năm và Liên Hợp Quốc đến thì hỏi cô ấy là có muốn đến Phần Lan hay không, thì cô ấy đồng ý liền, và sau đó đúng 2 tuần là cô ấy đã có mặt ở tại bên Phần Lan. Thì hai người bạn của mình biết thì vô tình đều là hai người mẹ đơn thân và cùng 3 đứa con nhỏ đến đây. Và mình có hỏi thêm về cô ấy về những cái mà sự hỗ trợ của chính phủ Phần Lan dành cho họ khi ở đây, rồi cái thời gian mà họ ở đây được bao lâu, hết thời gian đó thì họ có phải trở về nước hay không đó. Thì cô ấy trả lời mình là cô ấy đến đây là cái visa của cô ấy là được 4 năm, và visa này nó gọi là visa nhập cư. Nó sẽ nó gọi là giống như là mình hỏi thì cô ấy nói là nó sẽ cao hơn là visa đi lao động. Giống như mình là đi học và đi lao động, thì cô ấy giống như là cái người nhập cư đến đây, và sau 4 năm hết hạn visa, cô ấy nói tiếng Phần tốt và thi qua cái yêu kỳ thì cô ấy sẽ được nhập quốc tịch Phần Lan, bởi vì cô ấy đã không thể trở về đất nước đó được nữa, đã đi xin tị nạn rồi đó. Một người bạn của mình trong nhóm đó thì khi mà chụp hình chung tất cả thì cô ấy không bao giờ chụp hình chung. Thì cô ấy, mình hỏi thì cô ấy nói là tôi không thể để cái hình ảnh tôi xuất hiện ở trên mạng được, tại vì tôi có thể sẽ bị bắt về đất nước, và khi mà bắt về đất nước là tôi sẽ bị xóa sổ, cho nên là tôi xin phép không có tham gia cho hình ảnh của mình đưa lên mạng. Đó là một cái mà chính phủ Phần Lan họ giang tay ra, và họ bảo vệ, họ đón tiếp những cái người nhập cư đến đây từ Liên Hợp Quốc, chứ không phải là những người nhập cư là bơi thuyền chèo thuyền đến Phần Lan nhé. Và mình hỏi thì chính phủ có cho tiền bạn để mà bạn sống được hay không, thì cô ấy chia sẻ đó là nhận được rất là nhiều cái phúc lợi mà giống như cái người mà nhập cư, cái người mà có thí dụ như có chồng ở Phần Lan và rước vợ qua thì đó, thì sẽ nhận khá là nhiều cái phúc lợi giống như vậy. Cô ấy nói là cái này mình chia sẻ cho các bạn là biết về con số thôi nha. Con số cô ấy nói cho mình biết thôi, mình không có kiểm chứng lại con số đó, bởi vì mình cũng không quan tâm vào con số đó, và mình cũng không muốn nhận con số đó, cho nên là mình cũng không kiểm chứng. Mình chỉ là cái nguồn tham khảo để mình hiểu hơn về cái sự rộng lượng của chính phủ Phần Lan dành cho những người gọi là tị nạn. Thì cô ấy nói là hàng tháng cô ấy đi học thì cô ấy sẽ nhận được khoảng 1.000 euro. Còn nếu cô ấy không đi học học tiếng Phần Lan thì cô ấy sẽ bị cắt đi phần nữa. Rồi cái thứ hai là con của cô ấy được nhận khoảng 500 mấy euro, bởi vì cô ấy là mẹ đơn thân cộng thêm 3 đứa con. Nếu mà bạn có 2 đứa hình như là nhận khoảng 300 mấy, còn 3 đứa bạn nhận được 500 mấy euro. Và một cái nữa đó chính là chính phủ cho tiền gia đình cô ấy để mua quần áo. Nó gọi là, cô ấy dùng cái từ gọi là đi mua sắm, nó là đi mua quần áo, đi mua những cái thứ và những cái đồ ở trong nhà để sinh hoạt đó. Và cô ấy nói là Kela nói cô ấy là làm đơn gửi lên Kela để Kela hỗ trợ trả tiền nhà của cô ấy cho chủ nhà. Thì cho nên là mình nhẩm tính ra thì số tiền mà cô ấy nhận là khoảng 2.000, thì cô ấy nói là cô ấy nhận một tháng cũng khoảng 2.000. Thì mình nói là nếu mà nhận 2.000 là khá là ok rồi, tại vì gia đình mình 5 người sống ở tại thành phố này cũng chỉ có khoảng 1.500 đổ lại thôi. Thì nhà cô ấy 4 mẹ con, như vậy là khá ok. Cô ấy nói là ok, chính phủ Phần Lan rất là tốt và chi phí đó là giúp cho tôi đủ sống. Đó là mình nói về cái con số mà chính phủ Phần Lan dành cho người tị nạn. Thực tế thì cô ấy cũng không nhận quá nhiều đâu, mà tại vì bởi vì cô ấy có khá là nhiều con, cho nên là những đứa trẻ đó được nhận nhiều, cho nên tổng số tiền của cô ấy là nhiều thôi. Chứ nếu mà tính ra một mình cô ấy thì cái tiền đi học là 1.000, cái tiền mà mua thêm quần áo khoảng 150 nữa là có 1.450 thôi. Thì 1.450 mà nếu để ở nhà không mà không chịu đi làm thì cũng chắc không đủ sống đủ xài đâu, chỉ đủ sự gắng là sống tiết kiệm qua ngày thôi. Cô ấy có nói cũng là cố gắng muốn đi học để nhanh tìm được công việc, để đi tìm được nhiều tiền hơn để lo cho các con đó, để cuộc sống nó tốt hơn. Tại vì bây giờ không có còn đường trở về rồi, và mình cũng không thể nào mà sống nhờ vào chính phủ
lo cho mình được như vậy hoài được. Đó là cái chia sẻ của cô ấy dành cho mình biết. Rồi bây giờ cái vấn đề á, nó có một số cái vấn đề mà mọi người hay comment, hay bàn tán á, đó là chính phủ lấy tiền thuế của người dân dành cho người tị nạn khá là nhiều cho một cách phung phí, để còn nhiều vấn đề mà không lo được cho người dân Phần Lan và còn bị mắc nợ công này nọ đâu nữa. Thì cái này mình chia sẻ cái quan điểm của mình thôi nha, mọi người cùng tham khảo thôi, mình không có ý đóng góp cho vấn đề gì cả, hay là mình không có comment, mình không có comment cho cái vấn đề này. Tại vấn đề này nó ở vĩ mô rồi, chính phủ sẽ xử lý cái vấn đề này và có quốc hội, người ta sẽ tìm cách nha để mà giải quyết. Mình không có ý kiến, mình chỉ chia sẻ để bạn hiểu hơn thôi. Nếu mà ở góc độ cá nhân á, mình làm ra mình bao nhiêu mình ăn hết bao nhiêu, có nghĩa là mình nộp thuế bao nhiêu mình muốn xài là hết bao nhiêu, thì đó là đúng ở góc độ cá nhân của mình, quan điểm cá nhân. Nhưng mà mình chia sẻ ở quan điểm nhỏ hơn thôi, đó là một cái doanh nghiệp, bạn mở cái doanh nghiệp ra, ngoài cái việc mà bạn trừ hết tất cả chi phí, bạn có lợi nhuận thì bạn cũng không thể nào xài hết lợi nhuận của các bạn, mà bạn phải có những cái khoản tiền dành cho đối nội đối ngoại nè, lo cho nhân viên, đời sống nhân viên, đi du lịch đi chơi ha. Rồi đối ngoại á, là bạn cũng phải đi giao lưu, đi tặng quà, đi này nọ cho các đối tác này nọ đâu. Rồi sau đó là bạn phải đi quảng bá cái thương hiệu của bạn, hoặc là bạn đi kết nối thương hiệu của bạn thông qua những cái việc tài trợ nè, thông qua cái việc mà đi làm từ thiện nè, để cho cái công ty của bạn nó có thể phát triển hơn và kết nối được nhiều hơn, và giúp cho công ty có thể làm ăn được nhiều hơn. Bạn cũng đâu có muốn là mình phải rớt trong trường hợp của những người tị nạn mà chỉ còn có 5% sống sót để đến được Phần Lan mà xin được cái cục tiền đó đâu, đúng không? Mình cũng không hề muốn, mà người ta cũng đã trải qua một cái vấn đề sống chết để mà đến được đây. Rồi chính phủ họ cũng muốn một cái gì đó giúp cho bù đắp cho họ vừa vượt qua một cái gì mà quá khó khăn trước đó của họ, giúp cho họ ở đây tốt hơn. Đó là cái thứ nhất. Cái thứ hai á, đó là những người nhập cư mới đến, nếu mà họ không có đủ tiền để sống á, thì có thể họ sẽ sinh ra tiêu cực, và thì làm cho đất nước nó sẽ bị loạn hơn, đất nước nó sẽ mất an toàn hơn, đất nước có thể sinh ra nhiều vấn đề mất mát này nọ đâu hơn. Thì chính phủ cũng không muốn điều đó, nên là phải hỗ trợ để cho người ta có thể đủ sống, và hỗ trợ cho người ta cái cần câu bằng cách là đi học tiếng để có thể xin được cái việc làm về sau. Còn tiền á, thì mình nói thấy là cũng không quá nhiều. Nếu mà đối với một người á, mà bình thường á, thì họ chỉ nhận được đó khoảng đâu đó là 800 thôi, 1.000 mà trừ thuế về còn có 800 mà. Sau khi trừ thuế về á, rồi cô ấy nhận thêm cái tiền mà về quần áo này nọ nữa đi, trăm mấy nữa là nhận chưa tới 1.000 nữa, mà không lẽ là cả đời chỉ sống 1.000 thôi, đúng không? Tất nhiên là sẽ có những người họ luồn lách kiểu này kiểu nọ, làm việc trốn thuế này nọ, thì mình không nói, đó là thiểu số, và đó là cái cách mà chính phủ Phần Lan và cảnh sát Phần Lan sẽ tìm cách để mà xử lý những người đó. Cái đó mình không nói trong trường hợp chung được. Rồi mình chỉ suy nghĩ về góc độ của chính phủ thôi nha, đó là chính phủ đã tham gia vào Liên Hợp Quốc. Có nghĩa là khi Liên Hợp Quốc đã đưa những người tị nạn này đến, có nghĩa là họ đã phân bổ đi rất là nhiều nước rồi, chứ không phải là họ cứ đẩy đến Phần Lan. Thì Phần Lan cũng phải là một phần chung tay để giúp đỡ những người tị nạn, những người mà họ quá gặp khó khăn trước đó, trong khi đất nước Phần Lan và một số đất nước khác cảm thấy hạnh phúc và yên bình và có thể sống một cách thoải mái, thì chung tay để mà giúp đỡ một số người như vậy. Cũng là con người với nhau thôi, không phân biệt màu da, sắc tộc, không phân biệt ở đâu, người ta gặp khó khăn thì cố gắng mà giúp thôi. Đó là một. Cái thứ hai á, đó là khi mà đã tham gia vào Liên Hợp Quốc, có nghĩa là người ta cần mình giúp thì mình phải giúp. Đến khi mình ví dụ thôi nha, mình không có mong muốn điều này xảy ra, là khi đất nước Phần Lan lỡ có vấn đề gì xảy ra, thì lúc này người Phần Lan chạy đi những nước khác, thì các nước khác sẵn sàng giang tay để đón và hỗ trợ lại cho người Phần Lan. Tại vì trước đó người Phần Lan đã tham gia Liên Hợp Quốc, đã cùng nhau chúng ta giúp đỡ, thì sau này lỡ mình có vấn đề gì thì người ta giúp đỡ lại mình, chứ mình không thể để lo cho một mình không, đúng không? Đó là cái câu chuyện mà mình muốn chia sẻ với cả nhà, để cả nhà hiểu hơn thôi về góc độ vĩ mô, về cái vấn đề của người tị nạn từ khoảng năm 2022 trở về đây ở tại bên Phần Lan. Và cái sự hào phóng của chính phủ Phần Lan, cái sự rộng lượng, một cái phúc lợi tốt của người Phần Lan, chính phủ Phần Lan dành cho những người tị nạn, để các bạn hiểu hơn thôi. Và các bạn thấy được là các bạn nếu đã đến vào Phần Lan trong thời điểm gần đây là các bạn quá may mắn, quá là may mắn, vì mình không phải đánh đổi gì nhiều để mình có thể đến được đây, đến đây bằng một cách rất là an toàn và yên bình nhẹ nhàng. Còn những người khác họ phải trải qua trong trại tị nạn, trải qua sự sinh tử ở trên biển, trải qua vấn đề này nọ đồ rất là nhiều, đói khát bệnh tật nữa mới đến được đây. Cũng giống như là những người ông bà mình, cô chú mình ngày xưa đi, đến được Phần Lan cũng rất là vất vả, không phải đơn giản đâu. Đó là cái câu chuyện mà mình muốn chia sẻ đến mọi người về cái vấn đề người tị nạn ở tại bên Phần Lan, và cái sự rộng lượng của chính phủ Phần Lan dành cho những người tị nạn ở đây như thế nào. See you again. Let's like, subscribe and ring the bell to follow us.